Liệu chiến tranh Nga-Ukraine có kết thúc vào năm 2025 không? Mối lo ngại đang gia tăng giữa Ukraine và các đồng minh khi Moscow tiếp tục đạt được những bước tiến vững chắc ở Donetsk, trong khi các cuộc tấn công của Ukraine vào khu vực Kursk của Nga đã bị đình trệ khi Kiev đấu tranh để giữ lãnh thổ mà họ hy vọng sẽ tạo đòn bẩy cho các cuộc đàm phán hòa bình trong tương lai. Sedomi Nestovich, giáo sư địa chính trị tại trường kinh doanh ESSEC, cho biết, năm 2025 sẽ là một năm quyết định khi quân đội Nga tiếp tục sử dụng các chiến thuật tiêu hao và chiếm thêm lãnh thổ của Ukraine. Nhóm chuyển giao của Donald Trump đã vạch ra các kế hoạch để làm trung gian cho các cuộc đàm phán giữa Kiev và Moscow. Tổng thống đắc cử của Hoa Kỳ cũng đã ám chỉ rằng cả hai bên sẽ phải thỏa hiệp. Tuy nhiên, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Andrei Belousov cho biết 4 khu vực của Ukraine mà Nga đã sáp nhập, Kherson, Zaporizhia, Luhansk và Donetsk, sẽ hoàn toàn nằm dưới sự kiểm soát của Moscow vào năm 2025. Trong khi đó, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky nói với Le Parisien rằng Ukraine không thể từ bỏ lãnh thổ của mình theo hiến pháp, dường như bác bỏ ý tưởng đóng băng xung đột. Zelensky cũng cho biết chính quyền Hoa Kỳ sắp tới sẽ không được tiếp cận đầy đủ với thông tin tình báo quân sự và ngoại giao cho đến khi Donald Trump nhậm chức. Sedomi Nestovich cho biết sự miễn cưỡng của Donald Trump trong việc duy trì vai trò của Hoa Kỳ là nhà cung cấp quân sự chính cho Ukraine có thể khiến Kiev khó đẩy lùi bước tiến của Nga hơn, đồng thời thúc giục Ukraine đàm phán ngay bây giờ trước khi quá muộn. Ông tin rằng các lệnh trừng phạt của Donald Trump sẽ bao gồm các mối đe dọa cắt giảm viện trợ tài chính và quân sự cho Ukraine, cam kết nới lỏng lệnh trừng phạt đối với Nga, cũng như lời hứa hỗ trợ Ukraine từ NATO mà không chính thức gia nhập liên minh. Việc mất lãnh thổ Ukraine không có nghĩa là mất vĩnh viễn vì có thể có nhiều công thức có thể đáp ứng được cả yêu cầu của Nga và Ukraine, Nestovich nói thêm. Theo Aurelien Colson, giáo sư khoa học chính trị tại trường kinh doanh ESSEC, cách tiếp cận hòa bình thông qua sức mạnh của Donald Trump có thể đưa cả hai bên vào bàn đàm phán, nhưng trong mọi trường hợp, đây sẽ không phải là hồi kết của chiến tranh, mà là lệnh ngừng bắn có vũ trang, Colson nói. Edgar Bellau, giáo sư quản lý quốc tế và địa chính trị tại trường kinh doanh NEMA, cho biết mặc dù có thể chấm dứt chiến tranh vào năm 2025, thì ông nói, điều đó là có thể. Nhưng ngay cả khi Donald Trump gợi ý rằng ông có thể hợp tác với Nga, vẫn có thể có rạn nứt bất ngờ nếu Tổng thống Hoa Kỳ coi hành động của Putin là làm suy yếu lợi ích của Hoa Kỳ trên toàn cầu. Bellau cho biết, cách tiếp cận phi truyền thống của Donald Trump đối với chính sách đối ngoại có thể dẫn đến những quyết định thất thường, chẳng hạn như đe dọa can thiệp quân sự hoặc áp đặt các hạn chế thương mại bất ngờ đối với Nga. Nếu những quyết định như vậy được đưa ra, chúng có thể củng cố vị thế của Ukraine bằng cách tăng cường sự thống nhất và hỗ trợ của phương Tây, ông nói thêm. Ngược lại, nó có thể làm gia tăng căng thẳng. Tuy nhiên, Yuri Boycho, giám đốc điều hành và người sáng lập tổ chức từ thiện Hope for Ukraine, cho biết ông không mong đợi cuộc chiến sẽ sớm kết thúc. Bất kỳ thỏa thuận hòa bình nào mà phương Tây đề xuất với Nga, tôi không nghĩ họ sẽ chấp nhận, ông nói. Đó có thể là 3 hoặc 6 tháng hòa bình ngắn ngủi. Nhưng nếu châu Âu cử một phái bộ gìn giữ hòa bình và người Nga bắn vào họ, thì đó sẽ là thế chiến thứ 3. Trump sẽ nhậm chức vào ngày 20 tháng 1, nhưng liệu ông có thể tuyên bố mình là nhà đàm phán giúp chấm dứt chiến tranh hay không phụ thuộc vào nhiều yếu tố. Putin cho biết tại phiên hỏi đáp thường niên về tình hình đất nước vào ngày 19 tháng 12 rằng ông không có điều kiện tiên quyết nào cho các cuộc đàm phán với Ukraine và sẽ đàm phán với bất kỳ ai, kể cả Zelensky. Chúng tôi đã sẵn sàng. Nhưng phía bên kia phải sẵn sàng cho cả đàm phán và thỏa hiệp, ông nói. Reuters trước đó đưa tin rằng Tổng thống Nga đã sẵn sàng thảo luận về lệnh ngừng bắn ở Ukraine với Donald Trump, nhưng loại trừ nhượng bộ về lãnh thổ và yêu cầu Kiev từ bỏ tham vọng gia nhập NATO.